Mỗi lần mình nghĩ lại thì tất nhiên là mình rất là tiếc, bởi vì thay vì cái mức lợi nhuận 500-600 đô thì mình chỉ được có 7 đô trên mỗi ngày, một con số rất là khiêm tốn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại em Forex, mình là Minh. Và ở trong cái video ngày hôm nay thì mình muốn kể cho mọi người lại một cái câu chuyện thua lỗ nữa của mình. Gọi là thua lỗ thì nó cũng không đúng lắm, nhưng mà thực tế nó là một cái sự thất bại của mình trong tuần giao dịch vừa rồi. Lý do thất bại thì nó dựa vào cái việc là mình đã tương đối chủ quan khi mình có mức lợi nhuận rất là lớn, nhưng mình đã không giữ được mức lợi nhuận đó. Thứ hai nữa là gì? Thứ hai nữa là cái việc tin ra biến động nó rất là mạnh và khiến cho mình không thể nào kịp mình xử lý được những tin đó chỉ trong một thời gian ngắn. Thứ ba nữa là gì? Cái việc gồng lỗ của mình nó cũng đã xảy ra. Và thứ tư là cái gì? Cái việc gồng lời mình nó không tốt ở cái việc gồng lỗ. Và thứ năm nữa là gì? Là cái tâm lý của mình thì sau khi nó bị dính một chuỗi những cái lệnh thua lỗ thì nó trở nên xấu hơn rất là nhiều. Và để cho mọi người dễ hình dung hơn về cái diễn biến của ngày hôm đó thì mình sẽ cho mọi người thấy được là từ một cái tài khoản mình có lãi được khoảng 500 đến 600 đô trong ngày, và mình đã chuyển sang cái mức lãi của mình là 7 đô trong mỗi ngày. Thì tương ứng với việc là mình đã mất đi đâu đấy khoảng 500 đến 600 pip. Thì thực sự đấy là điều khiến mình cảm thấy khá là xấu hổ và cảm thấy khá là thất vọng đối với cái ngày giao dịch đó. Nhưng mà dù gì chăng nữa thì mình cũng vẫn muốn kể lại những câu chuyện này để thứ nhất là bản thân mình tự xem xét lại những cái lệnh của mình thua ở trong tuần trước, và thứ hai nữa là gì? Là để kể cho các bạn biết để các bạn không bao giờ bạn mắc phải ở trong những tình huống đó nữa. Và dù gì thì thua lỗ là một cái điều chúng ta sẽ cần phải chấp nhận ở trên thị trường này, vì mình nghĩ sẽ không có ai thắng được liên tục mà không có những cái lần thua lỗ, và không có ai thể có được chiến thắng mà không trải qua những cái lần chúng ta đã thất bại. Và trước tiên thì để cho mọi người dễ hình dung thì mình sẽ bật cho mọi người xem cái lịch sử tài khoản của mình. Và ở đây thì mình sẽ chọn tài khoản của mình vào hôm 22 thì đây là những cái gì các bạn nhìn thấy trên màn hình. Cái mức lợi nhuận mình khoảng là 7,8 đô là mức lợi nhuận mà mình thấy khá là thấp. Nhưng mà dù gì nó sẽ có một cái may mắn đấy là chúng ta không bị lỗ. Bắt đầu thì các bạn nhìn thấy là những cái lệnh của mình nó khá là ok với mức lợi nhuận rất là lớn. Nhưng mà sau đấy thì đi dần xuống thì bỗng nhiên xuất hiện một loạt những cái lệnh đỏ, và sau đấy thì đoạn ở dưới mình mới gỡ lại được. Tất cả những cái này nó là một cái hành trình mà mình đã trải qua trong cái hôm thứ hai vừa rồi, và cái kết quả thực sự là đáng quên. Và bắt đầu từ cái việc là mình vẫn có một cái tư tưởng là khá là chủ quan khi mà mình có kết quả giao dịch đầu ngày, có kết quả giao dịch tốt. Và đây là những cái gì mọi người thấy ở trong nhóm private của mình, là lúc 7 giờ 37 sáng thì mình có báo mọi người ở sell 46 và sell 47. Thì ngay lập tức cái lệnh sell đấy của mình đã khớp được, và với mỗi cái lệnh này nó đã được đâu đấy khoảng vài chục pip, ba mươi mấy pip. Và 46, 47 thì mình báo cho mọi người chốt ở 44. Và đầu buổi sáng đã có 4 giá tương ứng với khoảng 40 pip. Và cái mức lợi nhuận tính theo ngày hôm đấy là nó rơi vào khoảng 400 đô chỉ cho một cái lệnh đầu ngày. Lý do thì nó như thế này. Đây là lúc thời điểm 3 giờ sáng ngày 20 này mình sẽ chọn chạy thêm. Và đây thời điểm 7 giờ sáng thì mọi người sẽ thấy được là giá nó với xu hướng nó sẽ giảm nhẹ. Lý do tại sao mình biết nó sẽ giảm nhẹ? Bởi vì mình đã theo dõi vàng rất là lâu rồi, và mình thấy được là thường vào thứ hai giá sẽ có những cái nhịp điều chỉnh giảm đâu đấy khoảng vài giá, và chúng ta chỉ cần ăn ngắn những cái nhịp này thôi cho kết quả giao dịch của chúng ta tương đối là tốt ở trong ngày. Nhưng chính cái điều đó lại dẫn đến một cái điều nữa, chúng ta sẽ trở nên chủ quan hơn, và chúng ta sẽ trở nên là mình nghĩ là sẽ hiếu thắng hơn một chút. Và tiếp theo sau đó thì cũng như mọi người nhìn thấy ở đây thì mình cũng đang trở nên khá là chủ quan, kể cả trong việc thể hiện qua những lời nói và thể qua những cái lời mình nhắn nhủ cho mọi người. Tiếp theo nữa là gì? Đến 10 giờ thì mình đưa ra một cái mức là mình sẽ buy ở quanh khu vực 44 và khu vực 46, và đợi đến khu vực 5x là mình sẽ sell. Bởi vì nếu mà sell ở quanh cái khu vực này thì có vẻ là nó sẽ không được tốt lắm, và mình sẽ phải đợi đến khu vực cao hơn cho nên mình sẽ sell. Thì buy ở 44, 45, 46 nó cũng lại một lần nữa đưa ra cái kết quả tương đối là tốt. Và đây thì cũng có hỏi cho mọi người, thì hầu hết là mọi người đều đang có lãi ở trong cái buổi sáng ngày hôm đó rồi. Tổng cái số lượng ăn thì cũng khá là nhiều. Tiếp tục đến buổi chiều 1 rưỡi chiều, đến lúc 11 giờ này, 12 giờ, 13 giờ
Thì lúc đấy giá bắt đầu xuống lại khu vực 41 và 42 thì mình đưa ra mỗi lệnh buy mình là 44 và 45, và xuống 39 thì lại buy thêm một cái lệnh nữa, và giá lại liên tục nó đi vẫn đúng theo cái xu hướng của mình và đúng theo cái kỳ vọng của mình. Thì mình hỏi mọi người là đã lãi hay chưa, thì đây là kết quả, và mọi người một lần nữa lại thấy là gần như mọi người đều có follow được hết, và kết quả là cái kết quả lãi. Thì tính sơ qua như vậy chúng ta thấy được buổi sáng chúng ta đã có lệnh là khoảng 40 pip này, xong đến lệnh 60 pip, xong lệnh khoảng 2 pip nữa, tổng cộng khoảng hơn 100 pip rồi, và 400 pip sẵn cộng với khoảng mấy trăm pip kia thì chúng ta lãi được khoảng 500 đến 600 pip là cái điều hoàn toàn bình thường và hoàn toàn có thể xảy ra. Tuy nhiên thì nó lại dựa vào một cái nữa là cái nhận định của mình từ trong hôm tuần trước, tức là hôm chủ nhật. Thì mình hay có một cái livestream để mình gửi đến mọi người cái nhận định của mình trong tuần sau, thì mình thấy được là giá vàng sẽ quay trở lại khu vực 33, 34 và khu vực 13 gì đó. Vậy thì ở trong đầu mình lúc này nó ăn hẳn lên hai cái mốc đó để mình có thể mình sẽ đưa ra quyết định để mình buy. Và mình cũng không nghĩ được một cái điều đó là gì. Ngày hôm đó nó ra một cái tin là Powell sẽ tiếp tục làm điều hành Fed thêm một thời gian nữa, và Powell là một người sẽ giữ tiếp tục cái định kiến về cái việc là không tăng lãi suất để giúp cho nền kinh tế nó quay trở lại, phục hồi lại. Thì khi cái tin tức đó được đưa ra thì DXY trở nên tăng đột biến và nó dẫn đến việc là vàng bị giảm giá một cách rõ rệt. Thì đây là những cái gì diễn biến nó dẫn đến cái việc mà mình bị thua toàn bộ những cái phần tiền lãi của mình. Đó là vào lúc là 20 giờ 38 là mình đặt một cái entry của mình là quanh khu vực 33, 34, 35 thì giá nó đến khu vực này nhưng mà bật lên là khu vực 37 thì mình sẽ bật cho mọi người xem. Và đây là những cái gì mình muốn nói cho mọi người là giá nó về khu vực 35 gì đó và giá nó bật lên. Và chính cái điều này nó giống gần như với nhận định của mình là mình bay quanh khu vực 34, 35 và 33 gì đó thì bị mất một cái deal này mình cảm thấy rất là tiếc rồi. Và đây là cái điều mà tâm lý của tất cả những trader mình nghĩ là mọi người nên tránh. Đó là gì? Chúng ta cảm thấy chúng ta thắng rất là nhiều ở trong cái phiên buổi sáng thì chúng ta cảm thấy là thị trường nó rất là dễ và đi đúng theo những cái gì mà chúng ta mong muốn. Vậy thì sao? Chúng ta sẽ trở nên là đánh nó sẽ không cẩn trọng hơn, và chúng ta sẽ cảm thấy là khi mà nó đi đúng cái hướng chúng ta bị miss mất cái entry đó thì cái cảm giác nó trỗi dậy và cảm giác nó kiểu cũng tiếc nuối và chúng ta muốn là trả thù với thị trường, bởi vì nó đang đi đúng rồi cơ mà, đúng không ạ? Và đến đây thì mình biết chắc chắn là sẽ có một loạt những bạn vào, các bạn sẽ bảo là xu hướng của nó xuống, tại sao không mở cái lệnh sell ở trên này và cứ đi buy ngược lại làm gì, đúng không ạ? Thì cái câu trả lời ở đây nó là gì? Là thực tế các bạn nhìn ra được là giá vàng nó giảm rồi thì các bạn mới thấy là xu hướng nó là xu hướng giảm. Còn tại cái thời điểm đó thì mình đồng ý đây là một xu hướng giảm, nhưng mà không thể nào các bạn mở một cái lệnh sell ở khoảng khu vực 37 và các bạn đặt cái stop loss của các bạn ở trên khu vực 70 mấy này được. 37 mà lên 7 mấy stop loss tầm khoảng 30 mấy 40 giá, hoặc là kể cả stop loss ở gần hơn thì ít nhất nó phải ở trên cái khu vực key level giảm này, tức là ở khu vực 51. 38 mà lên 51 thì nó đâu đấy khoảng 10 mấy giá. Thì mình nghĩ là đối với tài khoản của đa số mọi người thì mọi người gồng đến khoảng 5 giá vàng, tức là 50 pip, mọi người thấy cảm thấy rất là ngột ngạt rồi. Còn chưa kể gồng thêm đến tận 10 mấy giá thì tương ứng khoảng 120 mấy pip. Còn chưa kể các bạn nhồi thêm 3 lệnh, 4 lệnh, 5 lệnh thì cứ thế các bạn nhân lên nữa, các bạn gồng đến vài trăm pip thì mình chắc chắn là sẽ không ai gồng được. Và lý thuyết lại cũng bảo là phải đợi hồi lên những khu vực này để sell, đúng không ạ? Nhưng mà thực tế thì sao? Thì giá nó không hồi lên được, và các bạn cũng sẽ lại mắc vào cái bẫy tâm lý giống mình là khi các bạn đợi và nó không về được entry các bạn, mà các bạn thấy nó vẫn đi đúng theo cái ý kiến và cái đường đi đó thì các bạn cảm thấy là chúng ta cần phải xử lý luôn, chúng ta sẽ phải vào lệnh luôn, đúng không ạ? Thì đây cũng là một cái mình cũng cảm thấy khá là buồn, bởi vì cái cây nến sau nó cuốn trôi đi tất cả để mình cho mọi người xem. Trong vòng chỉ có 5 phút mà nó xuất hiện một cái cây nến giảm đến tận khoảng 40 giá, một cây nến giảm rất là lớn. Thì đây chính là cái lý do mình muốn nói cho mọi người là Powell tiếp tục nắm vị trí điều hành Fed ở trong nhiệm kỳ sắp tới. Và ngày hôm đó nếu mọi người nhìn và mọi người xem lại thì cái tin tức đó nó hầu như nó không xuất hiện ở bất cứ một trang web nào. Ví dụ mình sẽ bật cho mọi người xem. Đấy là vào hôm thứ Hai, vào hôm 22 thì nó không có bất cứ một tin tức nào về việc Powell có thể đảm nhiệm cái chức vụ nữa hay không. Và mình khá là bất ngờ và khá là đột ngột. Thì chính vì cái entry của mình ở đây, cái entry khu vực 30 mấy ở đây lúc nãy mình không khớp, và giá nó đi xuống đây và cuốn trôi toàn bộ tất cả những cái gì mình có ở dưới này. Và hiển nhiên
Lúc ấy thì mình chợt thấy là mình sẽ FOMO luôn, và mình đã bị mất đến 50 pip của vàng. Và cái tâm lý lúc ấy nó trở nên không được tốt, và cũng trở nên muốn là cũng có được lệnh và sẽ trả thù thị trường. Thì mình đã tiếp tục đặt một cái lệnh buy ở 26, 27 và stop loss 23. Thì rất là buồn, cái lệnh này thì đặt xong phát là nó cho có lãi. Nhưng mà rồi sao? Tại sao mình nói là buồn, mặc dù ở đây nó có lãi 29 lên 31 từ khoảng 2 giá, đúng không ạ? Nhưng mà lãi không chốt thì nó lại thành lỗ. Bởi vì để mình bật lại cây 5 phút cho mọi người nhìn, cái diễn biến nó sẽ dễ hơn. Thì cái lệnh này mình báo ở 21 giờ nhé, và đến 21 giờ 15 thì chuyện gì xảy ra? Đây là 21 giờ. Thì giá nó hồi xuống khoảng khu vực 27, 29 thì lên được 2 giá thì mình không chốt. Và cuối cùng thì lại dí thêm một cái lệnh buy nữa ở dưới khu vực 27, 28 gì đó. Và cái lệnh này stop loss 23 nó dính cái lệnh stop loss này luôn với cái nền dạng tiếp theo. Thì ở đây là một cái bài học mình nghĩ và mình nhận ra rất là lâu rồi, và mình đã thấy suy nghĩ rất là nhiều về câu chuyện này. Đó là gì? Đó là cái xu hướng giảm của nó, một xu hướng giảm tương đối là mạnh, và đôi khi chúng ta để bị lừa bởi những cái nến M5 và những cái nến M15, và chúng ta thậm chí còn bị lừa bởi những cái dấu hiệu như là RSI quá bán, rồi MACD, rồi ADX, DMI, rất là nhiều cái chỉ báo giúp chúng ta đưa ra cái nhận định là giá nó không thể nào nó tụt sâu được nữa đâu. Và cuối cùng thì sao? Cái đà xuống, cái moment của nó vẫn là còn giảm rất là mạnh, và cuối cùng nó lại cuốn trôi đi tất cả những entry chúng ta thêm một lần nữa. Và đó, thì cái lệnh của mình chưa kịp làm gì thì nó đã bị mất cái lệnh đó luôn. Bản thân mình lúc ấy mình cảm thấy nó gần như với cái cảm giác gì rất là khó chịu, bởi vì biết là giá nó đi xuống như thế, và nó đi đến những cái điểm mà chúng ta sẽ cần phải xử lý. Nhưng mà thực tế là nhiều lúc ở thị trường nó luôn là như vậy, nó đi quá là nhanh khiến chúng ta không thể nào chúng trở tay kịp. Có thể các bạn vừa bỏ cái điện thoại ra một lúc thôi mà giá tụt 5 quãng giá, khoảng 10 giá, khoảng 20 giá, chuyện rất là bình thường. Vậy nên một cái bài học tiếp theo của mình là tất cả những cái lệnh chúng ta thì nên đặt stop loss, và rất là may trong trường hợp vừa rồi thì mình có đặt stop loss. Cái bài học đấy thì nói rất là nhiều lần, nhưng mà thực tế là rất ít khi chúng ta đạt được cái bài học đó. Còn cái thứ hai nữa là gì? Cái thứ hai nữa là khi mà chúng ta thua lỗ thì chúng ta trở nên là cay cú hơn, thì chúng ta nên bớt những cái tính cách đó, bớt những cái cảm xúc đó. Và cũng chỉ sau đấy khoảng 5 phút, 10 phút thôi là mình bắt đầu gỡ lại và mình lấy lại được tinh thần thể hiện qua việc gì ấy. Và mình bắt đầu buy lại ở 17 và 18 và mình mua thêm được vài cái giá hồi, và tiếp theo mình nhồi thêm một cái lệnh 1812. 1812 thì đây là những cái gì mà nó đã xảy ra. Thì đây là những cái mốc mà mình buy. Lý do tại sao mình buy mình chỉ cho mọi người. 12 ở đây này, mua buy 17, 18 là quanh cái khu vực này, và 12 ở đây. Lý do tại sao mình có thể buy được thì một cái mẹo của mình giúp cho các bạn có thể bắt được những cú rút dâu hoặc cái cú mà hồi lên sau những nhịp xả mạnh đấy, chúng ta sử dụng Bollinger Band. Cái công cụ tương đối là đơn giản và tương đối là dễ, và các bạn sẽ nhìn thấy được ở đây là gì, là một loạt những cây nến pin 3 mà nó xuất hiện ở ngoài khu vực Bollinger Band thì nó sẽ chứng tỏ là một cái lực đẩy nó xuất hiện lên, và nó sẽ làm gì ạ? Nó sẽ đẩy ngược lại giá, quay ngược vào trong khu vực Bollinger Band ở trong. Và đây chính là lý do tại sao mình buy nhồi thêm được ở 12, và lúc đầu mình buy đây là 17 và 18, sau buy 12 này, và lúc đấy giá nó lên tầm khoảng 21 là mình gỡ lại được khoảng đâu đấy khoảng 40 pip, 50 pip cho cái lệnh này. Và nếu các bạn chưa xem thì mình có một cái clip rất là chi tiết ở trên YouTube để các bạn để nhìn xem, đấy là Bollinger Band. Bạn gõ vào YouTube của Em-Forex và các bạn sẽ sử dụng đấy là cái chiến lược mà sử dụng Bollinger Band, pin 3 và RSI, đúng không ạ? Thì tất cả nó đều tổng hợp ở trong khu vực này. Ở đây có pin 3, ở đây có Bollinger Band, và chắc chắn RSI ở đây nó rơi vào khu vực là quá bán. Vậy thì khi mà chúng ta kết hợp được toàn bộ tất cả những cái kiến thức đó và chúng ta nhớ nó ở trong đầu, thì đến lúc cần chúng ta có thể lôi ra bất cứ lúc nào chúng ta muốn. Và đến lúc đó thì sao? Mình đã gỡ lại được toàn bộ những cái lệnh cũ của mình ở khu 13 lên 20 này, 15 lên 20, tức là đâu đấy khoảng được 70 pip này, cái này 50 pip thì nó sẽ rơi khoảng hơn 100 pip rồi, đúng không ạ? Tiếp theo nữa thì sao, thì mình có đi xem một vòng ở trong những cái nhóm của mình và những cái bạn học viên của mình, thì mình thấy thực tế là các bạn, đây là những cái bạn học lớp K6, tức là cái lớp mà mình mới dạy, thì các bạn đều buy được quanh những cái điểm đó cùng với mình từ khu vực 1812, và ở đây các bạn buy được khu vực là gì ạ? 1813.
thì tất cả nó đều là một cái kiến thức giống nhau. Nếu các bạn sử dụng tốt và các bạn sử dụng nhuần nhuyễn nó thì các bạn thể áp dụng nó trong bất cứ cái tình huống nào. Thì đấy là đối với những cái bạn học viên của mình thì các bạn thể thấy được là nếu mà đi học thì có thể nó sẽ như thế, có thể các bạn sẽ nói như vậy. Nhưng mà thực tế thì sao? Thực tế thì ở trong nhóm để mình cho các bạn xem. Thì ở trong nhóm thì cũng không cần các bạn phải làm gì nhiều, nhưng các bạn chỉ cần follow được theo tất cả những cái điều mình đã nói. Những cái việc của mình không gồng, mình không chốt thì cái kết quả nó sẽ là kết quả tương đối là ổn. Đó. Thì tổng thể thì các bạn cũng đã gỡ lại được. Có những người thua nhưng mà đến đa phần là ở đây các bạn sẽ lấy lại những người thắng và vẫn gỡ lại được cho những cái lệnh thua của chúng ta ở trong ngày hôm trước. Và đến buổi tối ngày hôm đó, đến buổi đêm ngày hôm đó thì sao? Mình vẫn tiếp tục gỡ giúp cho mọi người, đi cùng mọi người gỡ lại những cái lệnh đó, là buy thêm ở 05, 07, buy thêm ở 01. Và như mọi người nhìn thấy là đến buổi tối ngày hôm đó cho mua ở 07 thì giá cũng lên được khoảng 30 pip. Và đến buổi tối thì bài 01, 02 lên được 06 khoảng thêm 40 pip nữa. Thì đấy là toàn bộ cái hành trình để giúp mình có thể gỡ lại được cái kết quả thua lỗ của mình ở trong cái phiên buổi tối. Và thực tế đây là một câu chuyện nó có thật và nó đã diễn ra rồi. Và mỗi lần mình nghĩ lại thì tất nhiên là mình rất là tiếc, bởi vì thay vì cái mức lợi nhuận 500-600 đô thì mình chỉ được có 7 đô trên mỗi ngày, một con số rất là khiêm tốn. Nhưng mà dù sao thì cứ coi nó như những cái khó khăn mà chúng ta sẽ vượt qua. Và nếu mà chúng ta vượt qua được thì mình nghĩ rằng ở trong những lần sau mà nó ra những cái tin tức đó thì chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể xây dựng lại được những phương án để chúng ta xử lý lại. Ví dụ những cái lúc nó tăng quá mạnh hoặc nó giảm quá mạnh, chúng ta sẽ sử dụng Bollinger Band, chúng ta sử dụng pin buy, chúng ta sử dụng RSI. Và khi mà ở trên thị trường chúng ta nên đặt stop loss. Khi mà trên thị trường chúng ta không nên là gì ạ? Chúng ta không nên là bỏ stop loss của chúng ta ra. Những cái bài học mà nó thấm sâu và rất là nhiều tâm trí trader. Và mình rất là mong và rất là hy vọng là các bạn sẽ tránh được khỏi những cái tình trạng đó và không bị những cái tình trạng đó giống mình. Và những câu chuyện thực tế mình rất là muốn chia sẻ với các bạn và rất là hy vọng sẽ giúp được cho các bạn ở trong thời gian sắp tới. Và cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Xin chào.